không thích, xấu hơn con trai mình. Nó lỡ rồi mẹ. Lỡ rồi. Dạ. Thì lỡ rồi thì thôi. Xin mời. Wow. Trời ơi. Đẹp quá. Dễ thương quá, giống như câu chuyện cổ tích đây. Chào cô, chào em. Cô có thể giới thiệu về mình cho mọi người được biết. Xin chào quý vị khán giả, xin chào hai MC. Dạ. Tôi là Thanh Hà và tôi năm nay thì là 51 tuổi. Và đây là con dâu thứ hai. Vậy thì có kinh nghiệm hơn trong cái việc là mẹ chồng quản lý con dâu rồi ha. Em tên là Phương Thảo, năm nay em 24 tuổi. Hiện tại là em buôn bán thức ăn, bán online trên mạng á. Dạ. Là mình tự nấu hả hay Dạ là tự nấu luôn. Em lấy chồng được bao lâu rồi? Dạ được 3 năm. Mình có thể nói một chút xíu về lần đầu tiên mình gặp con dâu của mình. Nếu mà nói về lần đầu tiên thì thực sự là không thích. Không thích về điểm gì? Xấu hơn con trai mình. Trời ơi. Bao giờ con trai con của mình cũng đẹp hơn trong mắt mình. Cái thứ hai nữa là còn con nít quá, ốm quá. Ốm lắm. Lúc đầu gặp cô dâu này thì cũng hơi bị sốc. Lúc đó thì nó còn trẻ lắm. Mình bảo con ơi còn nhỏ lắm nha con phải lo học rồi con lo đi làm giùm cho mẹ đi. Chứ từ từ đã, bạn gái thì từ từ chứ còn đừng có lập gia đình sớm. Cái này bạn thôi mà mẹ. Ở chừng 1 năm lui tới vậy đó, rồi đùng một phát mẹ cưới. Ôi tại sao lại cưới? Chưa gì cưới, mẹ muốn con bây giờ phải đi làm, ít nhất con phải giống như anh 25, 26 tuổi thì con mới cưới vợ được. Dạ. Nhưng mà nó lỡ rồi mẹ. cái cảm nhận của chị khi lần đầu tiên gặp mẹ chồng? Dạ thấy mẹ đẹp quá. Thấy mẹ đẹp rồi thấy mẹ cũng xì tin nữa. Thấy mẹ có khó không? Dạ nhìn mẹ hơi dữ á, em cũng sợ. Có bao giờ cô có sự so sánh giữa con dâu đầu với con dâu thứ hai không? Đương nhiên thì mình là mẹ thì mình cũng sẽ thấy cái sự so sánh. Nhưng mà cô dâu đầu thì cô dâu đầu thì lớn hơn, chững chạc hơn, biết chăm sóc gia đình, biết chăm sóc con cái. Thì cô dâu này về mà con nít lắm. Thực sự là lúc đầu về thì trời ơi đau đầu với cái cô này nhất. Hai anh chị này là đau đầu lắm. Cái lộn. Dạ. Trẻ quá mà, nhỏ quá lấy ghi lộn. Ôi cha lát ghi lộn sắp đi về nhà mẹ. Thì là ông con trai là réo, thế là gọi điện thoại. Trời ơi nhiều khi giận lắm. Con nít mà thấy sau rồi thấy con nít quá thì thôi bỏ qua thôi cũng chịu đựng vì con muốn cho con hạnh phúc. Gọi điện thoại, lúc đầu con bắt máy, sau mẹ gọi không thèm bắt máy luôn. Em nhưng có thể là chồng em giận chồng không bắt máy, nhưng mẹ chồng gọi tại sao không bắt máy? Tại lúc đó là chắc em giận quá. Với lại lúc đó tính em cũng còn nít, em nghĩ là em cũng thấy buồn. Cũng thấy có lỗi. Buồn chồng thôi chứ làm gì buồn mẹ chồng. Dạ không, ý là nghĩ lại cảm thấy có lỗi với mẹ. Vị tha cho nó một chút xíu, cái gì cứ bỏ qua một chút xíu đi thì hai bên nó sẽ dễ sống hơn. Cái đó nó cũng tránh được giữa cái sự xung đột giữa mẹ chồng với nàng dâu. Dạ. Có một lần nó qua nó gửi con mấy tiếng đồng hồ thôi để đi giao hàng. Trời ơi thì cái thằng nó con trai mà quậy, nó đứng trên giường vậy. Thì bà nội vừa mới quay qua thì quay lại thì thấy ảnh nhảy tưng cái sợ anh té, cái lấy cái tay mình níu cái chân ảnh lôi lại. Thì cái móng tay nó mới xước cái chân đi. Mà cũng về sợ. Thì về tối hôm đó đó thì thằng bé nó sốt. Nhưng mà do là chắc là thời tiết bệnh đó thì nó sốt. Trời ơi cái thằng con trai đó gọi nó nói mẹ có làm cái gì nó không mà sao giờ nó sốt vậy, nó có té gì, nó không có té, chưa có té. Trời ơi mẹ sợ nó té, mẹ níu cái chân nó gì chày vậy thôi. Mà trước khi mà nó đón là mình đã nói rồi nha. Lúc đó cô có nghi là con dâu mét lại cho con mình không? Con nghi không? Thường lắm hai chồng nói trời rồi con nhỏ này nó nói cái gì là chúng ai chứ á. Phải có cái đó chứ sao biết được. Không, thực ra mình cũng không để ý, lúc đó cũng không nghĩ tới cái chuyện đó. Giờ nói thiệt đi, em có mét chồng em không? Có liền. Em mét chồng em nói sao? Em nói là nha. Anh ơi mẹ canh tổn chút mà bị chạy rồi. Chắc cũng không dám gửi nữa. Đó thấy chưa? Cái này á là đôi khi hiểu lầm nha cái chuyện đó, đó. Đúng rồi. Đôi khi mình cũng vô tư thôi ha. Nhưng đôi khi mà nếu mà mẹ mà biết được điều đó thì mẹ sẽ rất là buồn. Và thậm chí là mốt giao con là con nhận không? Một câu chuyện mà có thể nhiều nàng dâu và mẹ chồng phải chú ý. Bởi vì có những lúc mà mẹ chồng cũng thương cháu lắm chứ bộ. Đâu phải đơn giản đâu. Cũng cháu mình, cháu ruột mình cũng rất ruột ra mà. Vấn đề là lâu lâu mà lỡ chuyện gì đó, trời ơi, thế nào là con dâu cũng không nói. Mà cái ánh mắt á, mấy người già người ta hay để ý lắm nha em nha.
là cái này á, thường là các cô dâu là nên chú ý để đừng có để mẹ chồng mình buồn, vì chuyện này hết sức là nhạy cảm ha. Mẹ chồng chị có la hai vợ chồng không? Có lúc mà mỗi lần gây là em gọi điện cho mẹ á, thì mẹ em la chồng em đầu tiên. Chồng em thì không quan tâm đến vợ, rồi đi ham chơi rồi đi nhậu này nọ chị. Rồi em buồn quá rồi gây lộn, mỗi lần mà gây nhau là gọi cho mẹ mét mẹ. Dạ em có nói xấu chồng mình không? Có Có hả? Luôn hả bác? có bực lắm. Có với ai? Nói với ai bác? Trên phay đó. Hả? Cái tính của em hả, ngày xưa giống như là con nít vậy đó, mỗi lần mà gây lộn hay gì là đăng status lên hả, nói sùm nói chồng em. Trời ơi, chửi lộn ở trong xóm trong làng nghe còn ít, mà đưa lên phay đó cả thế giới biết nữa. Dạ mẹ chồng em cũng có vô nhắc nhở á. Vô phay nhắc ha. Dạ vô inbox. Thấy không? Thấy mẹ chồng tâm lý không? Vô mất tôi nhắc nhở, còn em chơi luôn là public luôn. Là đúng là mình cũng vô tình lên thôi, thì không chị dâu nó cũng nhìn thấy, chị dâu nó mới gọi mẹ. Sao mà vợ chồng nói làm sao mà nó lên nói vậy, thì mình đọc thì mình vô mình để nhắn lại: con ơi, con nghĩ sao mà con đưa lên vậy, xấu thiếp thì hổ chàng thôi, giờ con tháo xuống cho mẹ đi. Rồi có tháo không? Dạ có. Có bao giờ mà hai chồng cãi nhau đến mức mà phải đến ly hôn không? Dạ có lần em cũng nói với mẹ chắc con ly dị với chồng á mẹ ơi, con chịu hết nợ mấy rồi. Thế mình cũng nói phân tích nói hoài, xong rồi nó cứ chưa chịu về. Nói chung là có một lần như vậy không chịu về, thế thì mình cũng bực quá, mình mới nói chứ thôi tùy con. Nhưng mà mẹ thấy rằng là tụi con á, làm gì làm thì con cứ suy nghĩ là đi, coi như là con rất là hạnh phúc khi mà có được một đứa con như vậy. Con của con nó rất là khỏe mạnh, nó rất là dễ thương như vậy đó. Thì giờ tụi con mà không bớt, mỗi đứa không nhường nhịn, không biết suy nghĩ, không biết lại thì con nó sẽ là người khổ. Phân tích để cho thấy thôi, mình biết rằng là chẳng qua là còn nhỏ thì cứ hở ra nói thì thuyên ly dị không hở nữa, như vậy thôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ xem cái đoạn phóng sự sau đây, xem còn những cái bí mật nào mà hai người chưa nói không nhé. Thời gian em đi làm thì nó cũng rất là nhiều, ít có thời gian cho gia đình lắm. Thì lâu lâu thì cứ rảnh là em cũng chạy qua mẹ, rủ mẹ đi ăn đi uống. Vợ em nó hay nói là anh cứ hay nghe lời mẹ, cái gì cũng mẹ, cái gì cũng mẹ. Thì em nói là cái gì đúng phải nghe, chứ mẹ đâu có nói sai đâu mà nói vậy. Nó là mẹ mổ nói chung là mẹ mổ này mẹ không nói cho hai anh em biết. Nói chung là anh hai em nữa cũng buồn và cũng bực lắm, cũng nói chung là chắc tại sao là không nói cho tụi em biết. Xem clip thì em có thể thấy là anh chồng này khá là nghe lời mẹ đúng không? Có khi nào mà hai vợ chồng bất đồng quan điểm vì mẹ không? Em nói là mẹ chồng em rất là tuyệt vời, như là không có gây khó xử gì luôn á. Có đợt thì mẹ em cũng bị bệnh á. Mẹ bị bệnh mà mẹ em giấu á, mẹ mổ nan y mà mẹ giấu, mẹ không nói cho ai biết. Mẹ chồng á hả? Dạ. Sao không, sao mình chia sẻ được? Là cho bệnh viện nửa tháng mà không ai biết luôn. Tại vì có đợt thì có bà em ruột của mẹ kể cho em nghe nên là mới biết, nên là em mới gọi mẹ bị bệnh vậy đó, là mẹ mổ rồi mẹ không nói á. Là mẹ ở trong bệnh viện nửa tháng luôn. Sao lại cô không báo cho con dâu mình biết cô? Thực sự rằng là mình, cái tính của mình thì nói chung là mình cũng mạnh mẽ, nói chung là không có muốn phiền đến con cái. Hồi nào đến bây giờ mình sống là cuộc sống mình cũng biết chịu đựng, tức là không muốn phiền cho con cái, tại vì nó còn đi làm, nó còn có con nhỏ, thì có những cái đó mình tự mình sắp xếp mình làm được. Thành ra bây giờ mình cũng không hiểu là bây giờ thì con nó cũng buồn, khi nó biết thì nó cũng buồn, nó trách mẹ là tại sao những cái lúc đó là không để cho nó chăm sóc. Vậy những cái điều gì mà cô chưa hài lòng con dâu của mình và cũng muốn huấn luyện con thế nào để có thể con dâu hoàn thiện hơn? Thì đến đây thì mẹ chỉ muốn nói một điều, đó là mẹ rất là may mắn có được hai cô con dâu. Mà chị dâu lớn của con thì phải nói rằng là rất là chững chạc là hơn. Thì mẹ đỡ quan tâm, tức là mẹ đỡ lo bận tâm hơn. Mà riêng với vợ chồng con, với con thì mẹ cũng cảm thấy mẹ
có phần lo lắng hơn nhiều. Nhưng mà thời gian gần đây từ khi mà cho tụi con ra ở riêng thì mẹ thấy rằng là vợ chồng con hạnh phúc hơn nhiều, thì mẹ cũng rất là mừng. Thì chỉ muốn rằng là con bớt cái tính trẻ con. Nói chung là bây giờ trong cuộc sống thì đối với mẹ thì mẹ sẽ bỏ qua hết tất cả, mẹ sẽ tha thứ những cái lời nói, những cái gì mẹ không chấp. Nhưng mà đối với xã hội bên ngoài thì đôi khi con cũng phải học hỏi một chút xíu, từ lời ăn tiếng nói mình thì thay đổi chút xíu. Thì cũng mong rằng là tụi con sống hạnh phúc, cố gắng giữ lấy cái mái ấm của mình, và còn chuẩn bị mà chào đón một baby mới. Chúc mừng. Chị thương mẹ chồng nhất ở điểm nào? Dạ thương mẹ chồng nhất là ở điểm là hiểu tâm lý của con cái của mình đó, với lại mẹ của em hả, Hy sinh hả? dạ hy sinh với lại dễ chịu đựng lắm. Chuyện gì giống như là buồn cũng là không có bộc lộ cảm xúc, mà buồn cũng như là nhiều khi buồn mà mẹ em vẫn cứ vui, cứ tỏ ra cười vui để cho con mình không biết là mình đang buồn. Qua câu chuyện nãy giờ á, thì anh thấy được rằng thế này nè, mẹ em chịu đựng, hy sinh, thậm chí là có những cái nỗi đau mà mẹ cắn răng chịu đựng để có thể cho con cái được vui, cần sự quan tâm hơn nữa đối với mẹ chồng của mình, bởi vì mẹ chồng mình rất đẹp, rất tuyệt vời. Và bây giờ mình sẽ xem cái lời nhắn nhủ của người chồng của mình gửi đến mẹ và vợ mình như thế nào nha. Bây giờ con cũng chúc cho mẹ là luôn được nhiều sức khỏe. Sẽ con vợ chồng con sẽ lo lắng và quan tâm đến mẹ nhiều hơn trong thời gian tới. Mong vợ là nó bớt trẻ con đi, đừng có lúc nào cũng kiểm tra, phải đảm đang hơn một chút, phải tin tưởng nhau, chứ đừng có ngang bướng quá, chứ cứ cãi nhau là cứ đòi về mẹ là không được. Mấy con quá cũng không được tốt đâu ha. Thôi, qua câu chuyện ngày hôm nay thì chương trình mong muốn rằng hai mẹ con sẽ hiểu nhau nhiều hơn. Anh nghĩ rằng hôm nay là một ngày cũng có thể chúng ta nói lên những cái suy nghĩ của mình, những cái lời hứa của mình. Có thể ôm mẹ chồng đi nào. Dạ, như sinh nhật của mẹ thì con chúc mẹ có nhiều sức khỏe, với lại thì có chuyện gì thì mẹ đừng có, nếu mẹ buồn thì mẹ có thể nói với con biết. Mẹ cảm ơn tụi con rất nhiều. Cảm ơn con nha. Thì sau này thì có gì thì mẹ cũng sẽ chia sẻ với tụi con. Chúc cho mẹ chồng và nàng dâu ngày càng gắn chặt hơn nữa, hiểu nhau nhiều hơn và nhớ quan tâm với mẹ chồng nhiều hơn nha. Dạ, cảm ơn. Xin cảm ơn hai MC. Dạ, đây là phần quà từ chương trình xin gửi đến bác và chị, một bộ sản phẩm chăm sóc sức khỏe và da Sakura. Thưa quý vị, chúng ta vừa chia sẻ hai câu chuyện ngày hôm nay khá thú vị. Có thể nói qua cái chương trình này chúng ta sẽ rút ra rất nhiều cái kinh nghiệm trong cuộc sống, đặc biệt là những mẹ chồng và nàng dâu. Con thấy thế nào hả Lê Lộc? Con mỗi một cái cặp mà mẹ chồng nàng dâu xuất hiện là có một cái câu chuyện khác nhau mà khiến con cảm động một chút, và mong rằng những cặp mẹ chồng nàng dâu sẽ hiểu nhau và yêu thương nhau nhiều hơn nữa. Thưa quý vị, chúng ta sẽ gặp lại nhau vào khung giờ rất là quen thuộc 15 giờ 40 thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ Lê Lộc, Quyền Linh và tất cả mọi người xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại.